California Highway 1 là con đường dài hơn 1.000 km. Nó kết nối hai miền Nam và Bắc của tiểu bang California. Nó nổi tiếng là bởi vì nó luôn chạy cặp sát với bờ biển Thái Bình Dương, băng ngang những khu rừng gỗ đỏ tuyệt đẹp, những bãi biển hoang sơ. Nó vượt qua những sườn núi đá treo leo gồ ghề, chạy dài xuống những bãi biển ngập nắng. Khi con đường uốn lượn quanh co ở mỗi khúc cua, bạn sẽ rất ngạc nhiên với vẻ đẹp thay đổi trước mắt liên tục. Với những hẻm núi sâu cắt xuyên qua những ngọn núi gồ ghề, rừng thông thì kéo dài ra đến rìa của những bãi cát trắng. Thác thì từ vách núi đổ thẳng xuống bờ biển cát trắng mịn. Bây giờ mới hiểu tại sao con đường này đã truyền cảm hứng cho nhiều nghệ sĩ, nhà văn và nhà thơ đến như thế. Trong những tập trước, chúng ta đã dừng chân lại tại thành phố Malibu, thành phố biển nổi tiếng vì vẻ đẹp của nó, cũng như vì những cư dân giàu có và nổi tiếng sinh sống ở đây. Thành phố Monroe Bay với gò núi lửa cổ đại có vẻ đẹp cô độc và ngoạn mục. Monterey thật đáng để chúng ta dừng chân, vì đây là thành phố được xếp hạng hàng đầu tại California để ghé thăm, vì nơi đây có rất nhiều điểm du lịch, di tích lịch sử và nhiều thắng cảnh. Bạn sẽ phải dừng chân lại khi bạn đến với Bodega Bay, một làng chài đẹp như tranh vẽ, đã từng là bối cảnh cho nhiều bộ phim của Hollywood. Westport Beach là một thị trấn ven biển đặc biệt quyến rũ. Bạn sẽ phải đi dọc theo bờ biển để tận hưởng những cảnh quan tuyệt vời nhất trên trái đất này. Và đây là tập cuối cùng của con đường California Highway 1. Vân Sơn sẽ cùng các bạn chúng ta sẽ tìm hiểu những gì còn lại tuyệt vời nhất trên con đường đẹp như mơ này. Hoang sơ hùng vĩ. Đây là một trong rất nhiều bãi biển của thành phố Santa Cruz. Thành phố Santa Cruz là một trong những thành phố có thật nhiều bãi biển nha, có nhiều bãi biển đẹp lắm. Và một cái điều rất đặc biệt nữa mà các bạn không có thể nhìn thấy ở những bãi biển khác là gì? Là những nông trại của những người dân ở đây nè, họ cập sát bờ biển luôn ha. Cái điều đó nói lên cái gì? Điều đó nói lên là bãi biển đây rất là dư thừa. Người ta không cần dùng bãi biển để người ta khai thác du lịch nữa, mà người ta dùng bãi biển để người ta trồng cây, ăn trái, chơi gì được không? Không fair men, không fair. Tại sao nằm ở đây dư thừa vậy? Không nằm ở sau nhà tôi cho tôi ngắm chơi được không? Not fair man. Các bạn coi kìa đó, nguyên kìa, cả ngàn con chim nó đậu dưới bờ biển dưới đó mà không ai thèm ngắm nó hết trơn á ha. Đã không coi kìa. Đã chưa? Các bạn có biết là ở quận hạt Santa Cruz này nữa ha, ngoài những bãi biển đẹp để thu hút du khách ra, nó còn có một cái điểm nữa mà hầu như bất cứ người du khách nào mà đến với lại quần hạt Santa Cruz á đều phải check in, đều phải ghé để mà xem cái điều kỳ lạ này. Đó là Mystery Spot, hay là dịch ra tiếng Việt Nam còn được gọi là một cái điểm huyền bí. Bởi vì sao? Bởi vì nó có một cái lực hút rất là kỳ lạ. Khi mà người ta bước vào cái ngôi nhà đó đó,
thì mình bị hút ngược qua một bên, có nghĩa là mình không đi thẳng được mà mình phải đi nghiêng. Không biết các bạn tin không, chứ Vân Sơn tin là thế giới này có nhiều điều huyền bí, có nhiều điều kỳ diệu xảy ra ha, mà chúng ta không giải thích được, không giải thích được. Mystery Spot là một điểm du lịch thu hút khách của thành phố Santa Cruz, California. Vì đây là một nơi mà mọi quy luật về lực hấp dẫn của trái đất hầu như không còn tồn tại. Bạn sẽ có cơ hội nhìn thấy quả bóng lăn ngược lên dốc, nước chảy ngược lên trời, hay chiều cao của mọi người thay đổi đột ngột, và con người có thể đứng nghiêng về phía trước 45 độ như người nhện mà không bị té sấp mặt. Khu vực kỳ lạ này được phát hiện vào năm 1939 khi vùng đất xung quanh Mystery Spot được dự định dùng để xây một lán trại hè. Thì các nhà địa chất học đến khảo sát và họ cảm thấy rằng thiết bị của mình hoạt động không còn chính xác nữa. Và có người còn cảm thấy rằng có một lực bí ẩn nào đó đang làm cho họ mất thăng bằng và cảm thấy choáng váng. Và chúng ta đã tới nơi. Đây là Mystery Spot, một cái điểm huyền bí. Không biết là nó huyền bí đủ để thu hút chúng ta hay không, nhưng cái cảnh ở ngoài nè, cái rừng cây gỗ đỏ như thế này, tất cả những phong cảnh như thế này là đủ ăn tiền rồi, đúng không? Không biết phía trong nó như thế nào, nhưng mà ở ngoài nó đẹp quá. Ở ngoài nó đẹp quá luôn á. Nó nhẹ nhàng, nó thanh bình ha, nó thơ mộng, rất đẹp luôn. Ok, bây giờ mình vào trong mình khám phá nó thôi. Ok. Very slight angle into the bottom of the level. So when you set it down on something, it'll look totally normal, but it will actually be tilting to one side. You can prove that a level is tapered just by rotating it 180 degrees on the same side, because it would tilt the opposite direction, giving you a different reading in the same place. So I'll show you that's not the case here on our two boards. We see that our bubble comes to rest in between the two black lines. Come on, take a look. And when I give that a 180 degree rotation on the same side, it ends up in the exact same place. So we know it's not a tapered level, and I can set it down on this board too, so you know we have two flat and level boards. All right, thank you so much for coming to the Mystery Spot. I hope you had a great time. I know I did. Okay, we're here to see something a little bit more exciting, right? We're here to see some mysteries. So I'm gonna need two volunteers who are maybe just about the same height. It doesn't have to be exact. Yeah, we got one more person. Okay, me. Come on up. All right. So I'm gonna have you stand on the inside of the mystery spot here. You're gonna stand on the outside. Okay. Yep, and you two are gonna step onto the wooden boards facing each other, 1 foot on each. Okay, so when you two look at each other, all right, we see you seem to be a little bit taller on this side over here. When you look straight across, looks like you're looking just at the top of the eyebrows, maybe right over the eyebrows. Your eye line straight across appears to be going just towards the bridge of the nose. So we're looking at maybe an 1.5 inch difference here. So go ahead and switch spots for me. Now on these flat and level boards, when they step up, they'll be looking in the same place. That is not at all what we see. We see you're taller now on this side by about the same amount, 1.5 inch, maybe even a little bit more. All right, so your eye line's going about to the center of the forehead. Your eye line is going just to the tip of the nose. So by entering the mystery spot, you have shrunk. All right, let's go ahead and give them both a big round of applause. Anyone else like to try this out? 2 more people? I'm gonna try. Perfect. Come on up. 1 more person. Anyone? Okay, wonderful. Come on up. I'm wearing boots. That's You and I good. both. Look at our boots. All right. So you two, you're looking at a pretty similar place. It looks like you're a little taller on this side. Your eye line looks like it's going right to the eyebrow. Your eye line looks like it's going to the tip of the nose, maybe the bridge of the nose. We're really close, about 1 inch. Let's switch spots. Oh my goodness. And now you're looking towards the top of the head, maybe right over the right, and your eye line unfortunately has dipped to be about the chin. There are no refunds for height loss. Big round of applause for these two. Okay, now we can see something similar on myself. If I step up on the board, outside of the mystery spot, I stand perfectly tall and straight as normal. But as soon as I take one little step into the mystery spot, you might notice it looks like I get just a little bit shorter.
Okay, but I'm not actually shrinking. Okay. What happens is, as you enter the mystery spot, you start to develop a little bit of a lean towards the center of the mystery spot. So down here, right on the inside of the borderline, it's about 2 degrees. It's very, very small. But when you step in, all right, just lean back a little bit, top of your head dips down, you appear to get shorter. And that's happening from this 2-degree lean. And we can see that same lean on these beautiful redwood trees right behind me. So this large tree outside of the mystery spot is perfectly cut straight its full length. And its friend on the inside of the mystery spot is leaning at about 2 degrees away from its friend there. Now, that's the spirit of Michael Jackson. Right here in the mystery spot. Qua nhiều năm, nhiều giả thuyết lý giải về các hiện tượng tự nhiên ngược đời ở đây được ra đời. Một trong những lời giải thích đó thậm chí còn có liên quan đến người ngoài hành tinh. Stand right about here for me so you can see. I'll be up on that slope. Excellent. Now take a look at the level. Is the bubble on the left, the right, or in the middle? In the middle. And do you remember what that means? It's level. It's level. A big round of applause, please. Thank you, thank you. So, stay where you put it down. It's a flat and level board. So here we go. Set my billiard ball down. Okay, so far on the mystery spot tour, we've seen 3 flat and level boards. Having fun yet? So here's what I'm gonna do. I'm gonna get rid of some of this static friction. I'm gonna get the ball rolling, so to speak. Give that ball a push. Ooh. We see that. Ooh. Back out over here. Okay, I'm gonna give that another push. A little bit harder this time. That was about the same. All right, we see that ball comes right back out. One more time, I'll give that a further push. We see that the mystery spot's forces stop that ball. And we pull it right back out. Okay? Now this is the part of the tour naturally where people do get kind of skeptical. They think the board or the ball must have been rigged in some way. So let's talk about that. Maybe the groove in the middle of the board has been cut to be in the shape of a V. So when the ball rolls to the narrower end of that board, the sides of the grooves would push on it and roll it back out to the wider side. There's a kind of old game called Shoot the Moon where you kind of do that with these metal prongs. But if you were to do that, you can only cut the groove in one direction. So, and then flip this board around. If it was cut to be in the shape of a V, now the ball will roll right off of the board and into the center of the cabin. So here we go. You see how it rolls out just the same. Okay, now maybe it's a trick ball. Maybe it's magnetized, motorized. Maybe I figured out how to shrink a hamster and trained it really well. But come on, all right, so I'm gonna take my chapstick here. I'm gonna set this down on the board of mystery. Give that a little bit of a push back. And sure enough, we see it rolls out just the same. There we go. That's gonna roll its way out. Now, I bought this in the mystery spot gift shop. So I do understand you don't trust it for this demonstration. So here's what I'm gonna do. I'm gonna take my water. Now, as far as I know, you can't magnetize water in any sort of a way. So I'm going to take my water and pour it into the board of mystery. The water will only flow out on this side. Not even a single drop of that is going to flow to the inside of the cabin. Now here's the kicker, okay? Once you pour your water into the board of mystery, it flows out as tequila. A joke. This is the mystery spot, not the miracle spot. Okay. Now, we are going to get ready to go onto the inside of the cabin. I do have to say, it can be a little bit dizzying on the inside for some guests. It can be a little bit disorienting. We do have handrails on the right if you need them, but if you don't absolutely need those handrails, try to stand kind of towards the center of the room so we can free up that space for the people who really do need to hold on. I'm going to show you a couple of quick demonstrations inside, and then we'll have some free time for pictures and things like that. So let's go on in. Trên website chính thức của Mystery Spot thì họ giải thích rằng mọi thứ ở đây là do cấu tạo của địa chất khác thường mà ra. Trong lòng đất có một số kim loại lạ dẫn đến trọng lực của trái đất tại đây bị nhiễu loạn.
cách giải thích vừa có vẻ khoa học vừa mang màu sắc huyền bí này đã thuyết phục được rất là nhiều người. Cái này thường thường á, mình đẩy ra đó thì ra vô nó đều đúng không? Nhưng mà nó xuống về đây nhiều hơn nè, coi nè. See? Thấy không? Rõ ràng thấy không? Lạ lắm. Ok. And that's the important part here. So now, I'm going to have you on the end and you on the end. I'm going to have the two of you switch spots. All right, now I'm going to switch spots with you. And you just get to hang out in the middle. Very easy job. Okay, what do you notice about us all now? Oh. They're all level. Yeah, we're all the same height. So you on the end and you on the end. Switch one more time. Now the three of us in the middle are going to stay where we are. Keep in mind, this is the higher end and that's the lower end. Right, but you now tower over all of us. Right? Welcome to the NBA. Đến nay, dù cho mọi thứ vẫn không có thể giải thích được một cách chính xác, nhưng không có mấy người du khách để ý tới chuyện này. Điều họ quan tâm nhất là họ đã có những trải nghiệm thật thú vị và khác lạ tại đây. Mystery Spot. Mystery Spot tại Santa Cruz là một cái điểm huyền bí thật sự. Mới đầu thì Văn Sơn nghĩ nó là một cái nhà mà nó cất nghiêng để chúng ta, nó gạt cảm giác chúng ta thôi, nhưng mà không phải là vậy. Nó có một cái điểm nó hút về đó, nó lạ lắm. Các bạn cần phải khám phá cái Mystery Spot này tại Santa Cruz khi có dịp ghé đến thành phố này. Ngọn hải đăng Point Arena nằm trên một dải đất hẹp vươn mình ra biển Thái Bình Dương lạnh lùng cùng với những rạn san hô nguy hiểm. Với chiều cao 115 feet tương đương với 35 mét, Point Arena là ngọn hải đăng cao nhất trên bờ biển phía Tây của Hoa Kỳ. Nó cũng là ngọn hải đăng đẹp nhất trên bờ biển của California. Ngọn hải đăng Point Arena đầu tiên chỉ là một tòa tháp bằng gạch và được xây dựng vào năm 1870. Ngọn hải đăng này có 2 chiếc còi hơi nước để cảnh báo cho những người đi biển vào những ngày sương mù. Và các nồi hơi nước đã tiêu thụ tới 100 tấn gỗ trong những năm có sương mù. Cho đến năm 1906, một trận động đất ở San Francisco đã làm rung chuyển toàn bộ khu vực, khiến cho ngọn hải đăng này sụp đổ hoàn toàn. Và đến năm 1908, họ đã xây dựng lại ngọn tháp này. Với cấu trúc chống động đất, Point Arena đã trở thành ngọn hải đăng bê tông cốt thép đầu tiên tại Hoa Kỳ. Khi đến thăm ngọn hải đăng này, bạn sẽ có cơ hội leo lên một cầu thang xoắn ốc cao 145 bậc. Bạn sẽ lên được đỉnh của một ngọn hải đăng cao nhất và đẹp nhất trên bờ biển phía Tây của Hoa Kỳ. Tới biển mà phải không? Đi ra ngoài, đi chơi, đi ngắm cảnh, đi săn những cái khung hình đẹp ha. Mình đi ngoài đó khoảng chừng 1-2 tiếng đồng hồ là vô là mình đói rã người luôn á. Thường thường á, đói bụng ăn cái gì cũng ngon.
Cơm nguội ăn cũng ngon đúng không? Thường thường á, cơm nguội nó có nhiều cái nó dí giòn lắm. Thí dụ như là nói là em là cơm nguội của anh nhưng là phở tái của thằng nhà kế bên, đúng không? Không cần phải phở tái, cơm nguội mình biết cách ăn nó vẫn ngon như thường. Mình có nhiều cách để mình làm, mình chiên lại, mình xào lại hay là mình hâm nóng lại và mình nấu cháo để mình ăn, đúng không? Thường thường người Việt Nam chúng ta hay dùng cơm nguội để nấu cháo, nhưng ít nhất từ cơm nguội mình nấu thành nồi cháo cho nó nhừ mình phải nấu nửa tiếng đồng hồ nó mới nhừ, nó mới vỡ hạt cơm ra. Không cần nửa tiếng, Vân Sơn chỉ cho quý vị chỉ cần 7 phút thôi, 7 phút 8 phút là cái nồi cháo nó nhừ ra, nó ngon như thường luôn ha. Hôm nay mình sẽ làm một món được gọi là cơm nguội nấu cháo hàu ha. Cơm nguội bỏ vô trong cái máy xay như thế này nha, cho một chai nước vô cho một chai nước vô, ok rồi đóng lại và mình xay nó. Rồi các bạn coi nè, thấy chưa, chưa có nấu mà nó đã nhừ rồi. Ngoài kia là sóng biển đang rì rào, bụng chúng ta thì đang cồn cào. Bây giờ bắt đầu nấu thôi, đúng không? Đây, lửa lên nè, ngon không? Đó, cháo nè, thấy không? Cơm sấy nha. Sôi lên lạng thôi, nó nhừ nó ngon lắm. Đổ vô đây, nước vào. Để nắp lại. Rồi bây giờ chờ nó sôi lên, thấy sướng không? Không có khác gì ở nhà hết trơn á, mà chỉ khác một cái điều, đây là cái nhà ở ngoài biển. Cái nhà tuy nhỏ chút xíu thôi, hơi nhỏ hơn cái nhà của Vân Sơn ở dưới kia thôi, Only County thôi, nhưng đây là một cái nhà di động và một cái nhà chúng ta có thể chúng ta ở bất cứ nơi nào cũng được, đúng không? Thành ra thực sự mà nói đây là một cái may mắn, rất là may mắn luôn. Trong một cái hoàn cảnh như thế này mà Vân Sơn có được một cái phương tiện như vậy, để thứ nhất là để mình đi du lịch, mình đi chơi đi đây đi đó, mình đi tìm hiểu về culture, về văn hóa, về ẩm thực, tất cả mọi thứ. Song song theo đó mình còn có thể mình san sẻ những cái trải nghiệm, những cái cảm xúc, những hình ảnh đẹp này cho quý vị khán giả ở khắp mọi nơi. Sướng không? Sướng vô cùng phải không? Còn chờ gì nữa, bấm subscribe liền, đúng không? Hay ít nhất bạn nào subscribe rồi bấm like liền ha, để lại comment ở dưới liền, ok. Khi mà các bạn thích Vân Sơn vui lắm, khi mà các bạn xem Vân Sơn vui lắm. Vân Sơn muốn cái gì? Thích làm cho mọi người vui vẻ ha, thích chiều lòng mọi người. Thành ra khi Vân Sơn biết được các bạn thích Vân Sơn đi và san sẻ những cái trải nghiệm của Vân Sơn như thế này, Vân Sơn rất vui luôn. Vân Sơn sẵn lòng Vân Sơn đi luôn. Với cái hoàn cảnh như thế này, có xe này là tất cả mọi cái điều kiện nó tụ hợp lại một chỗ và chúng ta có được một cái sản phẩm, chúng ta có được một cái clip video mà Vân Sơn vui, các bạn thích, các bạn vui Vân Sơn thích, đúng không? Bây giờ là cháo sắp sôi đây nè, đó. Hàu ngon lắm nha các bạn, thịt không à, con hàu nó mập lù, thịt không à. Mình dùng khoảng chừng 10 tới 12 con hàu để mình nấu một cái nồi cháo như vậy là tuyệt vời. Nếu mà các bạn nào mà muốn ngon mà thơm hơn nữa đó thì mình có tôm tươi đó ha, lột vỏ ra hết ra, bằm nhuyễn ra, mình nấu cháo hàu với lại tôm tươi cộng lại, tuyệt vời ha. Còn bây giờ bữa nay là mình chơi là hàu như vậy là đủ rồi nè. Đó, hàu nhớ đừng để vô sớm nha, nhớ đừng để vô sớm. Khi mà cháo nó bắt đầu sôi đó thì chúng ta nêm nếm nha các bạn nha. Đầu tiên thì Vân Sơn sẽ cho vào một chút xíu muối nè nha. Tiêu nhiều nó ngon. Rồi sau đó thì Vân Sơn cho vào tí xíu đường ha.
Các bạn nào muốn để bột ngọt thì để nha. Mình sẽ cho vào xíu đường cho nó dịu, cho nó ngọt ngọt tí xíu. Ok. Và nước mắm. Ok. Rồi. Mình quậy đều nó lên. Mình quậy đều nó lên. Ok. Đầu hành nhé. Đầu hành cho nó vô trước nè. Một nửa cái gừng hồi nãy ha, cho nó vô trước. Hào đó, mình nại nó ra. Đó, vậy nè, đó. Nại nó ra để sẵn vậy đi. Đâm nắp lại. Và cái hào này á là nó có cái grade nha. Có hào ăn sống được và có hào không ăn sống được. Hào này mình ăn sống được, nhưng mà bữa nay mình chơi ngon, mình lấy hào ăn sống mình nấu cháo. Cháo hào. Tại vì biết sao không? Tại vì mình tiếc cái tô cơm nguội ngang qua. Nói nghe thấy ghét không? Tiếc cái tô cơm nguội mà đem nấu cháo hào. Thành ra hôm nay đó, nói các bạn biết là Quân Sơn muốn san sẻ cái cách nấu cái nồi cháo mà cho nó mau nhừ đó. Thường mình đi ăn cháo ngoài tiệm, các bạn nhớ không? Cháo huyết hay là cháo lòng hay là bất cứ cháo gì mà ở ngoài tiệm họ bán á, họ nấu xong mà cái nồi cháo mà nó nhừ ra cái hột gạo, nó nhỏ, nó nhừ, nó bể nát ra, mình ăn mình cảm thấy nó ngon vô cùng, không? Thì á, họ nấu như vậy đó, ít nhất muốn nồi cháo như vậy thì họ nấu phải 2 tiếng đồng hồ trở lên thì cái nồi cháo không mới vỡ ra mới ngon được như vậy. Còn riêng hôm nay ha, mình lấy cơm nguội, mình ăn xong mình lấy cơm nguội mình xay nó ra một chút xíu, bỏ lên nấu vừa sôi lên, bắt đầu mình nêm nếm đàng hoàng, bỏ hào vô mình ăn liền luôn. Nấu nồi cháo không tới 10 phút mà nhừ ngon đã, như là nồi cháo chuyên nghiệp luôn ha. Nè, sôi là đã không? Đó, nó sôi như là đã rồi nè. Nè, giờ mình cho hào vô nhá. Hào vô thì bắt đầu cái mình chơi nhẹ nó lên như nè. Đó, trời ơi ngon quá bà con ơi. Úi trời ơi chết tôi rồi. Ui trời ơi coi nè. Bây giờ là hành vô nè. Một nửa hành đi vô nè. Hành vô cho nó đã. Đã chứ. Bây giờ bắt đầu mình múc ra tô thưởng thức nó. Cháo hào. Đó, cháo nhừ đã chưa? 10 phút thôi. 10 phút thôi các bạn. Chúng ta sẽ có một nồi cháo hào như thế này. Rồi. Chiên chờ lên. Chiên chờ lên. Hoàn lên. Úi cha ơi. Đây, quá ngon luôn. Úi cha. Đây nè. Có chén nước mắm nữa nè, các bạn thấy không? Nước mắm ớt. Ớt vườn nhà nha, ớt vườn nhà nha. Đó, ngon lành lắm à.
cháo nó quá ngon. Mà không phải là nó quá ngon là bởi vì mình nấu nó ngon quá, mà tại vì nó được cộng hưởng ha. Nó được cộng hưởng bởi một cái không gian như thế này. Các bạn có nhìn thấy phía sau lưng Vân Sơn không? Là biển ha. Sóng biển dạt dào. Ngoài kia là không khí trong lành, phong cảnh thì tuyệt vời. Ăn cái tô cháo hàu như vậy nữa còn gì bằng. Không có cái gì bằng hết chứ. Các bạn nào nhớ ha, nấu cháo mà cái kiểu giống Vân Sơn này nè, cơm nguội mà nấu cháo hàu ha, hay bất cứ cơm nguội mình đem nấu cháo gì cũng được, làm theo cái kiểu Vân Sơn, thử coi nó ngon không. Có ngon nhớ cho Vân Sơn biết, Vân Sơn vui ha. Đây là những cái kinh nghiệm mà Vân Sơn học được, Vân Sơn muốn san sẻ đến cho tất cả quý vị các bạn. Em là cơm nguội khi anh ấm lòng, thật sự nó là vậy luôn, đúng không? Cơm nguội mình ăn vẫn ngon như thường, đúng không? Đâu có cần phở tái, không cần phở tái. Nói vậy gấu nghe gấu khoái lắm. Còn gì nữa mà không chịu like, không chịu subscribe và không chịu follow Vân Sơn bây giờ? Đây là sân sau nhà của Vân Sơn nè, đã không? Cái nhà ở ngoài trước. Cái nhà là cái xe của tôi nè. Đây là sân sau nè, sướng không? Trời đất ơi, cái cảnh gì mà nó đẹp hú hồn bà nội ơi. Bây giờ là tôi chảnh lắm rồi nha. Cảnh nào mà đẹp mới dừng lại à, còn cảnh nào mà không đẹp mới dừng lại. Cái cảnh này nó đẹp lắm các bạn. Cái cảnh này á, Vân Sơn thích nó là bởi vì sao? Bởi vì chúng ta nhìn xuyên qua biển ha, bên kia là những cái dãy núi và ngược ánh sáng. Trước tất cả những cái đó là cái gì? Những cái hàng cây cổ thụ của một cái rừng. Trời đất ơi, nó đẹp mà nó đẹp lạnh lùng, nó đẹp hú hồn luôn á. Ha, thấy không? Thấy không? Còn gì nữa? Ha, tiệm đâu ra cảnh vậy? Mà cái này ở đâu ra? Sân sau nhà tôi. Nói chứ trên con đường Highway 1 ha, đi cũng vậy, về cũng vậy. Các bạn có những cái điểm dừng chân như thế này. Đó, chúng ta có thể dừng chân lại, ngắm cảnh, chụp hình, quay phim. Thậm chí lấy mấy cái ghế ra, sắp ở đây, ngồi uống trà, uống cà phê, ngắm cảnh. Đẹp không? Còn gì nữa? Hú hồn luôn á, đúng không? Wow, trời đẹp luôn. Úi trời. Giờ bắt đầu nè, thưởng thức nè, uống trà nè. With a piece in my hand and bloodshot eyes, I walk to the water for a last goodbye. He begged so much, it clouded my mind. One thing's clear, the man's gotta die. Might makes right, so he said, when he held all the keys over our head. I lived in that grip, but now he'll learn at the end with the tables turned. Lord, forgive me and take me on down the river where the guilt can't find a red-handed sinner. Oh, take me on
Trên đường Omela chúng ta về San Francisco đó, chạy khoảng chừng nửa tiếng đồng hồ thì chúng ta gặp một cái đầm, cái phá như thế này. Ở ngoài này là chim, muôn vàn loài chim. Hồi nãy xách cái drone mình chạy ra ngoài đó đó, trời ơi tôi nói chim, mấy chục ngàn con chim nó bay lên, bay rợp trời luôn. Ở nơi đây là gần biển nè, nước này nước biển nha, nước mặn nha, nhưng mà nó tạo thành những cái đầm như thế này. Cá nhỏ nè, rồi rong rêu nè, tất cả mọi thứ nó nằm ở dưới cái đầm này nè. Ở đây nó tạo thành cái môi trường sống rất là tốt cho những loài chim nó về đây để nó ăn và nó sinh sôi nảy nở, làm tổ ở đây. Đã không? Nhớ ghé chỗ này, nó đẹp lắm. Trời ơi, chim nó bay lên ngợp trời luôn. Ở đây nó hơi ngược nắng, chúng ta nhìn không thấy rõ, nhưng mà chúng ta nhìn những thuận nắng á, nó trắng đồng luôn. Nó trắng đồng luôn. Thấy kìa, nhìn trắng luôn á, đã lắm. Trời ơi, nhiều chim quá mà tại sao tôi ôm con chim tôi ôm quá. Muốn tới chốn kinh đô đó không có dễ. Mình phải bò qua những con đèo rù rì ngoằn ngoèo leo bèo như thế này để mình qua tới một cái chốn phồn hoa đô hội. Đó là một trong hai thành phố lớn nhất của tiểu bang California, San Francisco. Từ Omela ha, nó rất là nhẹ nhàng ha, rất là đồng quê. Chúng ta đi chỉ có 1 tiếng đồng hồ thôi, nhưng mà sau những cánh đồng chim bạt ngàn thì chúng ta lại bò qua những con đèo như thế này, cua cùi chỏ liên tục, cua cùi chỏ liên tục luôn.
rù rì rầm re không ăn nhầm gì đó chứ á, bảo đảm luôn. Nhưng mà khi mà mình chinh phục được nó mình đã lắm đúng không? Các cánh tài xế cũng vậy ha, Vân Sơn đi con đường này cũng vậy, nó phải có sự khó khăn. Mình muốn thưởng thức một cái gì đẹp, mình muốn đạt được một cái mục đích của mình thì mình phải dùng cái tâm, dùng lực, dùng tâm, dùng trí để mình đạt được nó. Khi mình đạt được nó thì mới đã. Giống như con đường này cũng vậy nè. Nếu mà từ Omela đó mà mình đi 101 hay là mình đi những con đường khác đó về đó thì nó dễ dàng lắm, nó không có đi qua núi như thế này. Để mà thưởng thức được cái đẹp của nó đó thì mình phải chịu mạo hiểm, đúng không? Các bạn biết không, đi con đường này á, thỉnh thoảng cái mình nhìn thấy những cái đóa hoa gắn ở bên vệ đường đó. Gấu hay chị nói anh ơi có bông kìa là ý nhắc là mình chạy cẩn thận đó. Nói chứ thường thường á, người ta để những cái hoa ở những cái nơi mà tưởng niệm những người bị tai nạn đó các bạn. Thành ra đi đường này thỉnh thoảng chúng ta nhìn thấy những cái hoa ở bên đường á, nó giống như Việt Nam chúng ta mà đi những cái góc đường mà nguy hiểm á, hay để cái bàn thờ ông thổ địa đó, bạn nhớ không? Ở bên Mỹ thì khác, bên Mỹ nó không có để những cái bàn thờ cắm nhang như vậy, mà nó để những cái bó hoa. Người nhà họ để những bó hoa để tưởng niệm. Thành ra đi đường mà gấu mà muốn nhắc đường nguy hiểm, anh ơi bông để bên đường kìa là mình biết đường cẩn thận. Ok I know. Những biểu tượng về hình ảnh của nước Mỹ không phải chỉ có là tượng nữ thần tự do ở tiểu bang New York hay Grand Canyon ở Arizona, mà còn có Golden Gate Bridge, cầu cổng vàng ở San Francisco. Hiện nay thì Golden Gate Bridge cũng là một trong 7 kỳ quan của thế giới hiện đại. Mỗi một năm có hàng triệu lượt du khách từ khắp nơi trên thế giới đổ về đây để chiêm ngưỡng nó. Và đây là chiếc cầu được chụp hình nhiều nhất trên thế giới. Ngoài ra nó còn có những thông tin rất thú vị mà Vân Sơn sẽ gửi đến cho quý vị các bạn ngay từ bây giờ. Golden Gate Bridge được khởi công xây dựng vào ngày 5 tháng 1 năm 1933 và được hoàn thành vào tháng 4 năm 1937. Lễ khánh thành của cây cầu này đã kéo dài suốt một tuần lễ. Cái cầu này có chiều cao 75m so với mặt nước, hai tháp cao chính là 227m và chiều dài của nó là 2.737m. Cây cầu được làm từ thép với trọng lượng là 80.470 tấn. Trọng lượng của chiếc cầu này được gánh vác bởi hai sợi dây cáp xuyên qua hai tháp chính và được cố định ở hai phần bê tông ở hai đầu. Mỗi dây cáp được làm bằng 27.572 sợi kim loại. Tổng chiều dài các sợi kim loại này là 80.000 dặm, tương đương với 129.000 km. Số chiều dài này gần bằng với 6 lần đường kính của trái đất. Thấy ghê chưa? Chưa hết. Tổng số bù lon con ốc dành cho cây cầu này là 1.200.000 con. Và để bảo trì cây cầu này, thành phố San Francisco cần phải có một đơn vị cảnh sát riêng, một đội xe cứu hỏa riêng, 4 xe kéo cáp và hàng trăm con người sơn màu, cạo xét, thay thiết bị mới cho nó mỗi ngày. Vào thời điểm khánh thành, cây cầu này đã lập kỷ lục là cây cầu treo dài nhất thế giới. Nó giữ kỷ lục đó trong suốt 27 năm. Cho đến nay thì đã có 8 cây cầu khác vượt qua chiều dài kỷ lục này. Nhưng vì nó có thiết kế độc đáo và nằm ở một địa thế hoành tráng nên Golden Gate Bridge được nhiều nhà sản xuất điện ảnh chú ý tới nó, chọn nó để làm bối cảnh trong nhiều bộ phim bom tấn.
Vừa rồi các bạn xem những hình ảnh có đẹp không? Quá đẹp phải không? Các bạn có biết là làm thế nào để Quang Sơn lấy được hình ảnh đẹp như thế trong khi ở đây đông như vậy không? Quá đông luôn. Mình không thể nào mình có chỗ để mình đặt máy mình quay được cảnh đẹp như vậy nếu mình đứng trong cái đám đông đó. Quý vị biết Quang Sơn phải làm thế nào để có được những hình ảnh đó không? Hiện tại Quang Sơn đang đứng trên nóc mui xe AV. Sướng chưa? Không ai giành. Có mình tôi đứng đây à. Không ai giành chỗ của tôi hết. Phía sau lưng Quang Sơn là quý vị thấy không? Du khách rất là đông luôn. Người ta đứng người ta coi, người ta chụp hình, người ta check point với lại cái cầu huyền thoại này. Còn Quang Sơn đứng đây một mình lẻ loi ha, trên nóc mui xe AV. Đó, sướng chưa? Vừa bay cho quý vị xem ha, mà vừa lấy cái máy quay những hình ảnh cận ảnh cho quý vị xem ha, vừa đứng đây tường thuật cho quý vị luôn, sướng không? Long nights like dominoes, all is lying on the edge. No sight how I'm gonna go. It's alright, I know what I gotta do. Heart is blind, I've been down at times, but nothing can keep me from you. Free me from my wicked ways. I long to see you. Thành phố San Francisco là một thành phố lớn nhất nhì của tiểu bang California. Và từ ở San Francisco đó thì mình chỉ cần đi ra khoảng chừng nửa tiếng đồng hồ thôi là chúng ta bắt gặp biển cả, thiên nhiên, rừng, núi, tất cả mọi thứ trước mặt chúng ta. Bây giờ mình tạm biệt San Francisco nhé. I try to live without your touch. The world is cold and lonely enough. And all the time is passing us both up. Oh, I won't lie, I need to feel your love. Your love. Your love. Long roads with your memory. A hard line I'll take. No sight how it's gonna be. It's alright, I know what I gotta do. Heart is blind, I've been down at times, but nothing can keep me from you. My heart is sore, and I've been down before. Now I'm running, running. Nothing can keep me from my heart is sore. I've been down before. Now I'm running, running. Nothing can keep me from you. Ok, rồi. Ăn nha. Đã quá, đã quá. Chích cha không? Ngon quá vậy. Wow, đẹp quá.
Ngon quá. Trời ơi. Bữa nay là nấu làm sao vậy? Hả? Nấu làm sao mà ngon vậy? Món này là thường của em đó. Tại vì em không muốn nấu thôi, em nấu món này thường. Trời ơi, chảnh quá trời. Bữa nay má hên nè, má làm ngon quá. Ê, hay là tại bữa nay ăn ngoài biển nó ngon. Thấy em bỏ vô nghe không? Thôi, cái này là bữa nay là ăn thường giống bữa hổm thôi, nhưng mà tại bữa nay lựa được cái spot này nó ngon này, nó đẹp nè, đúng không? Không ai anh trả xuống, không ngon. Thôi, thôi, ngon. Nói chứ ngon quá trời.